địch sẽ đến chiến trường. Thái, đều là bại tướng dưới tay ta. Trận chiến đã điểm, toàn quân xuất kích. Giống trung địch, phóng như hổ, phượng như long, long hổ anh hùng, ngạo thư. Phe địch thảo phạt, bạn đã bị tiêu diệt. Sao còn xin nữa? Dục đắc Chu Lan cố, thời thời ngộ phất huyền. Khí thế ngút trời. Biển lửa bao trùm, ngươi hài lòng chứ? Dùng đắc Chu Lan cố, thời thời ngộ phất huyền. Hừng hừng chiến hỏa, khí thế ngút trời. Ngạo thương khung, Tào Nguyễn, Thái đều là bại tướng dưới tay ta. Dùng đắc Chu Lan cố, thời thời ngộ phất huyền. Bạn đã tiêu diệt địch, ta không thả ta về. Phóng như hổ, phượng như long, long hổ anh hùng, ngạo thương khung. Đại quái sắc giới, hùng hùng chiến hỏa, khí thế ngút trời. Đại quái sắc giới, biển lửa bao trùm, nguyên hài đồng chí. Lan cố, thời thời ngộ phất huyền. Hừng hừng chiến hỏa, hấp thủ biển đất trời. Càng quét quân địch. Rút lui.
gạo thương khung. Chu Đắc, Chu Lan Cố, người có bộ bất quyền. Tào Ngụy, Phục Thái đều là bại tướng dưới tay ta. Rút lui. Chống quân địch, tướng địch đã bị tiêu diệt. Ngươi hài lòng chứ? Loài ta đã tiêu diệt địch vô bất diệt. Đại khai sát giới, sông sát, quân địch đã bị diệt sạch. Phượng Như Hồ, Phượng Như Long, Long Hổ anh hùng ngạo thương khung. Chu Đắc, Chu Lan Cố, thời thời ngộ bất huyền. Biển lửa bao trùm, ngươi hài lòng chứ? Càng quét quân địch ra, ta sẽ sống sát. Hắc thủ phe địch đã bị thả hủy. Thân tàn, thống lĩnh tam quân, hừng hừng chiến hỏa, khí thế ngút trời. Hắc thủ phe địch đã bị thả hủy. Càng quét quân địch, sao không thả ta về? Hắc thủ phe ta đã bị hủy. Thế ngút trời, quân địch đã bị tiêu diệt. Chu Đắc, Chu Lan Cố, thời thời ngộ bất huyền dẫn trung địch. Đại khai sát giới, chống địch. Như Hổ, Phượng Như Long, Long Hổ anh hùng ngạo thương khung. Hoàng tài mạc địch, vô bất diệt dẫm trung địch. Biển lửa bao trùm, ngươi hài lòng chứ? Ta
thời Ngô Phất Huyền. Hài lòng chứ? Tướng dưới tay ta. Chắc lan số tháp thời xe địch đã bị phá hủy. Phe ta sẽ phái binh sĩ siêu tốc. Bao trùm, ngươi hài lòng chứ? Hắc thủ phe địch đã bị phá hủy. Phe ta sẽ phái binh sĩ siêu cấp. Ngươi chiến mã, chiến thể ngút trời. Đồng đội đã bị tiêu diệt. Lan cố, thời Ngô Phất Huyền.